Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện 196 thời gian cùng em vào một buổi chiều mùa thu ở thành phố Florence. Khi ánh nắng hoàng hôn chiếu vàng lên những con đường đá cuội, Maria đang đứng trên ban công căn hộ của mình, nhâm nhi tách cà phê. Cô là một nhà thiết kế nội thất nổi tiếng, nhưng cuộc sống của cô lại đầy những guồng quay không ngừng. Công việc, dự án, khách hàng, mọi thứ cứ kéo cô đi không ngừng, khiến cô cảm thấy mình dần mất đi những khoảnh khắc nhỏ bé, những giây phút bình yên mà trước đây cô từng yêu thích. Maria đã dành gần cả năm để xây dựng sự nghiệp, tạo dựng tên tuổi trong ngành thiết kế. Nhưng khi nhìn lại, cô nhận ra mình đã đánh mất rất nhiều thứ quý giá, những khoảnh khắc bình dị, những buổi tối ấm cúng bên gia đình và bạn bè, những lần cùng người yêu đi dạo dưới ánh đèn phố thị. Cô đã từng hứa với mình rằng sẽ tìm ra một cách để cân bằng giữa công việc và cuộc sống, nhưng mãi đến hôm nay, Maria vẫn chưa làm được điều đó. Chỉ một cuộc gọi bất ngờ vào chiều hôm ấy đã thay đổi tất cả. Lúc đó, điện thoại Maria reo lên, là cuộc gọi từ Andre, người yêu cô. Maria, anh biết em đang bận, nhưng chúng ta cần phải nói chuyện. Giọng Andre có chút gì đó khẩn trương, nhưng cũng đầy sự dịu dàng. Anh không muốn làm phiền em, nhưng chúng ta đã lâu không dành thời gian cho nhau. Anh cảm thấy em dần xa cách, mọi thứ trong cuộc sống của em dường như xoay quanh công việc. Em có nhớ chúng ta từng nói sẽ dành thời gian cho nhau mỗi cuối tuần không? Maria ngồi xuống, suy nghĩ một lúc rồi trả lời, anh nói đúng, Andre. Nhưng công việc đang dồn dập, em không thể bỏ bê nó. Anh hiểu mà, đúng không? Andre im lặng một lúc, rồi nhẹ nhàng nói, em nghĩ mình có thể đi suốt cuộc đời này chỉ với công việc sao? Anh không muốn chúng ta chỉ là những người qua lại trong một lịch trình bận rộn. Em xứng đáng có những khoảnh khắc bình yên, những ngày cuối tuần chỉ dành cho mình và những người em yêu quý. Những lời này khiến Maria bừng tỉnh. Cô nhận ra rằng mình đã để công việc chiếm quá nhiều thời gian và không gian trong cuộc sống. Cô đã không còn chăm sóc bản thân mình, không còn dành thời gian cho những người thân yêu. Maria quyết định thay đổi. Cô hủy hết các cuộc họp không cần thiết trong tuần tiếp theo và dành thời gian cho Andre. Họ cùng nhau đến một ngôi làng nhỏ ngoài thành phố, nơi có những cánh đồng hoa vàng rực rỡ. Họ dạo bước bên nhau, không vội vã, không lo lắng về công việc. Cả hai ngồi dưới tán cây lớn, trò chuyện và cười đùa như những ngày xưa cũ. Maria cảm thấy mình như được tái sinh, như tìm lại được chính mình sau bao nhiêu thời gian đã đánh mất. Khi trở lại thành phố, Maria áp dụng một nguyên tắc mới trong cuộc sống. Cô sẽ ưu tiên những gì quan trọng nhất, không chỉ là công việc, mà còn là những mối quan hệ và thời gian cho bản thân. Cô lên lịch làm việc chặt chẽ hơn, để có thể dành thời gian cho những thứ thực sự quan trọng, và cô bắt đầu biết cách nói không với những cuộc hẹn không cần thiết. Một năm sau, Maria cảm thấy cuộc sống của mình đã thay đổi rất nhiều. Cô vẫn yêu công việc của mình, nhưng giờ đây, cô biết cách giữ thăng bằng. Những khoảnh khắc bên gia đình, bạn bè và Andre trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Cô cảm thấy mình sống trọn vẹn hơn, không chỉ là một người làm việc, mà còn là một người biết yêu thương, chăm sóc và quý trọng thời gian của chính mình. Bài học quý trọng thời gian của mình là điều quan trọng nhất trong việc tìm kiếm sự cân bằng trong cuộc sống. Khi biết cách ưu tiên và làm việc có tổ chức, chúng ta không chỉ đạt được thành công mà còn có thể tận hưởng những khoảnh khắc nhỏ bé, những niềm vui giản dị. Thời gian là tài sản quý giá nhất của mỗi người, và việc học cách sử dụng thời gian hiệu quả giúp chúng ta sống trọn vẹn và hạnh phúc hơn. Câu chuyện 197. Một cuộc đầu tư vào tương lai. Vào cuối năm, thành phố Paris đẹp hơn bao giờ hết. Những con phố cổ kính, lấp lánh dưới ánh đèn Giáng sinh, nhộn nhịp với tiếng cười của những người đi mua sắm, chuẩn bị cho những buổi tiệc lễ hội sắp tới. Trên một góc phố yên tĩnh, Emma, một cô gái trẻ, ngồi trong một quán cà phê nhỏ, nhìn ra cửa sổ. Cô là một nhà văn mới vào nghề, với những ước mơ lớn nhưng đầy sự lo sợ.
Trong lòng cô là một đống nỗi sợ hãi mà cô chưa từng dám đối mặt. Cả năm qua, Emma đã viết rất nhiều, nhưng không dám gửi bất kỳ tác phẩm nào đi. Mỗi khi nghĩ đến việc đưa những gì mình viết ra thế giới, một cảm giác sợ hãi tràn ngập, giống như có ai đó đang đứng phía sau lưng cô và nói, không ai sẽ thích những gì bạn viết. Bạn sẽ thất bại mà thôi. Những suy nghĩ đó luôn khiến cô chần chừ và bỏ lỡ cơ hội. Đặc biệt vào những ngày cuối năm, khi tất cả mọi người đều đang lập kế hoạch cho tương lai, Emma lại cảm thấy mình đứng ngoài cuộc. Cô cảm thấy mình không đủ mạnh mẽ, không đủ tự tin để bước ra thế giới. Cô nhìn những người xung quanh, những người đã thành công, đã thực hiện được ước mơ của họ. Mỗi lần nhìn thấy ai đó thực hiện những dự án lớn, cô chỉ tự hỏi mình, liệu mình có đủ can đảm. Nhưng rồi, một buổi sáng nọ, khi Emma đang vội vã ra khỏi quán cà phê, cô bất ngờ va phải một người đàn ông. Đó là Maxim, một tác giả nổi tiếng mà Emma ngưỡng mộ bấy lâu nay. Anh mỉm cười và xin lỗi, và rồi cả hai ngồi xuống cùng nhau uống một tách cà phê. Maxim bắt đầu trò chuyện với Emma về nghề viết, về những thành công và thất bại trong sự nghiệp của anh. Anh kể rằng lúc mới bắt đầu, anh cũng đã phải đối mặt với rất nhiều nỗi sợ hãi. Mỗi lần tôi hoàn thành một cuốn sách, tôi đều cảm thấy lo lắng rằng liệu mọi người có thích nó không. Nhưng tôi đã học được một điều, nỗi sợ là một phần của quá trình. Điều quan trọng không phải là trốn tránh nó, mà là bước qua nó. Emma lắng nghe, và trong lòng cô dần cảm thấy một sự thay đổi. Maxim không chỉ là một tác giả nổi tiếng, mà còn là người có thể hiểu được cảm giác sợ hãi mà cô đang phải đối mặt. Anh tiếp tục, mỗi người đều có nỗi sợ của riêng mình, nhưng nếu bạn trốn tránh nó, bạn sẽ mãi không thể tiến về phía trước. Sợ hãi chỉ là một cảm giác, một thử thách mà bạn cần phải vượt qua. Đừng để nó quyết định hành trình của bạn. Những lời này như một tia sáng chiếu vào bóng tối trong lòng Emma. Cô bắt đầu nhận ra rằng sợ hãi không phải là thứ nên trốn tránh. Thực ra, nếu cô đối mặt và vượt qua nỗi sợ đó, cô sẽ có thể tự tin hơn, mạnh mẽ hơn và tiến gần hơn đến ước mơ của mình. Vào đêm giao thừa, khi những pháo hoa rực rỡ nở trên bầu trời Paris, Emma ngồi trong căn phòng ấm cúng của mình. Cô cầm bút lên, nhìn những dòng chữ mà mình đã viết, và lần đầu tiên trong suốt một năm qua, cô cảm thấy tự tin. Cô không còn sợ hãi nữa. Cô gửi tác phẩm của mình đến một nhà xuất bản nổi tiếng, tự nhủ rằng mình sẽ không để nỗi sợ hãi quyết định tương lai của mình nữa. Kết quả không đến ngay lập tức, nhưng Emma biết rằng bước đầu tiên đã được thực hiện. Cô đã đối mặt với nỗi sợ của mình và không để nó cản trở con đường của mình. Và đó là điều quan trọng nhất, bài học đối mặt với nỗi sợ hãi là một phần không thể thiếu trong hành trình trưởng thành. Đừng trốn tránh những cảm giác lo lắng hay sợ hãi, vì đó là dấu hiệu cho thấy bạn đang đứng trước một cơ hội lớn. Học cách vượt qua chúng không chỉ giúp bạn tự tin hơn mà còn mở ra những cánh cửa mới, giúp bạn tiến xa hơn trong cuộc sống và công việc. Sự can đảm không phải là không có nỗi sợ, mà là biết cách bước qua nó để tiến về phía trước. Câu chuyện 198 dưới bầu trời xanh. Elijah sống ở Sydney, thành phố náo nhiệt nơi những bãi biển tuyệt đẹp và nhịp sống không bao giờ ngừng nghỉ. Cô là một cô gái năng động, luôn tham gia vào mọi sự kiện, gặp gỡ bạn bè, và đặc biệt là công việc trong ngành truyền thông luôn đầy ắp cuộc họp và các dự án gấp. Tuy nhiên, trong những tháng gần đây, Elijah bắt đầu cảm thấy mệt mỏi. Những cuộc trò chuyện hời hợt, những deadline dồn dập khiến cô như một con robot không cảm xúc. Cô cảm giác mình đã mất đi sự kết nối với bản thân. Một buổi chiều cuối tuần, Elijah quyết định trốn khỏi thành phố. Cô lái xe đến một vùng đất yên bình ở ngoại ô, nơi những cánh đồng mênh mông và không khí trong lành, nơi mà điện thoại cũng chẳng có tín hiệu để làm phiền. Cô tìm một căn nhà gỗ nhỏ bên một hồ nước, nơi mà mỗi buổi sáng thức dậy chỉ có tiếng chim hót và gió thổi nhẹ qua những ngọn cây. Ngày đầu tiên ở đây, Elijah cảm thấy bỡ ngỡ. Cô đã quá quen với việc luôn có người xung quanh, luôn phải tương tác và không có một phút giây nghỉ ngơi nào. Nhưng dần dần, cô bắt đầu yêu thích sự tĩnh lặng này.
Mỗi sáng, Elijah ngồi bên hồ, nghe tiếng nước chảy nhẹ nhàng, nhấm nháp cà phê nóng và đọc những cuốn sách mà cô đã bỏ quên từ lâu. Cô dành thời gian suy nghĩ về công việc, về những mối quan hệ và đặc biệt là về bản thân. Một buổi chiều, khi đang đi dạo trong khu rừng gần đó, Elijah gặp một người đàn ông. Anh tên là Tom, là một nhiếp ảnh gia đã quyết định rời khỏi thành phố để sống gần thiên nhiên và tìm lại sự bình yên. Họ trò chuyện với nhau, kể cho nhau nghe về lý do mỗi người tìm đến sự yên tĩnh này. Tom mỉm cười, chia sẻ, đôi khi, chúng ta quá bận rộn để nhận ra rằng mình đã quên mất bản thân. Cần có những khoảnh khắc yên tĩnh để kết nối lại với chính mình. Elijah ngạc nhiên khi nghe câu nói đó. Cô đã luôn sống trong guồng quay công việc và cuộc sống xã hội, không bao giờ cho mình thời gian để lắng nghe những suy nghĩ và cảm xúc thật sự của mình. Tom tiếp tục, khi ở một mình, bạn sẽ nhận ra rất nhiều điều về bản thân. Bạn sẽ hiểu những gì bạn thực sự muốn, những điều bạn chưa từng nghĩ đến trước đây. Sau cuộc trò chuyện đó, Elijah cảm thấy như một cánh cửa mới mở ra trong tâm hồn mình. Cô không còn cảm thấy cô đơn khi ở một mình, ngược lại, cô bắt đầu cảm thấy một sự bình yên sâu thẳm. Cô không còn cảm giác cần phải làm hài lòng mọi người xung quanh hay đáp ứng kỳ vọng của xã hội. Elijah nhận ra rằng, chỉ khi cô dành thời gian cho chính mình, cô mới có thể thực sự phát triển và hiểu rõ hơn về con người mình. Khi trở lại Sydney, Elijah thay đổi. Cô không chỉ làm việc hiệu quả hơn, mà còn học cách tự chăm sóc bản thân. Cô không còn cảm thấy áp lực phải tham gia vào mọi thứ và biết cách tạo ra những khoảng thời gian cho mình để thư giãn và suy ngẫm. Bài học dành thời gian ở một mình không phải là sự cô đơn, mà là cơ hội để tự khám phá và kết nối lại với bản thân. Trong sự tĩnh lặng, chúng ta có thể nhìn nhận lại cuộc sống, phát hiện những điều quan trọng và học cách chăm sóc cho chính mình. Đôi khi, chính trong những khoảnh khắc yên tĩnh đó, chúng ta mới có thể tìm thấy sự bình an và động lực để phát triển. Câu chuyện 199 ánh sáng của sa mạc Lina lớn lên ở Dubai, một thành phố nổi bật với những tòa nhà chọc trời, những khu mua sắm sang trọng và những bữa tiệc hoành tráng. Cô được nuôi dưỡng trong một gia đình danh giá, nơi mọi thứ đều phải hoàn hảo. Cha mẹ cô mong muốn Lina theo đuổi sự nghiệp trong lĩnh vực kinh doanh, trở thành một nữ lãnh đạo thành công và có tiếng nói trong xã hội. Vì thế, Lina luôn cảm thấy áp lực phải đạt được những kỳ vọng to lớn mà gia đình và xã hội đặt lên cô. Lina học hành chăm chỉ, tốt nghiệp trường đại học danh tiếng và bắt đầu làm việc tại một công ty tài chính lớn ở Dubai. Mọi người đều ngưỡng mộ cô vì những thành tích mà cô đạt được. Nhưng một buổi tối, khi Lina đứng giữa một bữa tiệc sang trọng, với ánh đèn lung linh phản chiếu trong ly rượu, cô bất chợt cảm thấy trống rỗng. Cô mỉm cười với mọi người, nhưng trong lòng cô, một câu hỏi lớn hiện lên, liệu đây có phải là cuộc sống mà tôi thực sự muốn? Cuộc sống của Lina dường như đã được viết sẵn, công việc ổn định, các cuộc họp liên miên, những buổi tiệc, những chuyến đi công tác xa. Nhưng càng đi, Lina càng cảm thấy mất phương hướng. Cô không có thời gian để tự hỏi mình về những điều mình thật sự muốn. Mọi quyết định trong cuộc đời cô đều được tạo ra bởi kỳ vọng của cha mẹ, những người bạn và xã hội. Một ngày, khi đang đi dạo trên bãi biển Jumeirah, Lina gặp một người đàn ông tên Ami. Anh là một nhiếp ảnh gia tự do, sống một cuộc sống giản dị, tự do và hoàn toàn khác biệt với cô. Ami dành thời gian đi du lịch, ghi lại những khoảnh khắc đẹp của thế giới và sống mỗi ngày như một cuộc phiêu lưu. Họ bắt đầu trò chuyện và Lina chia sẻ về cuộc sống của mình. Ami lắng nghe chăm chú, rồi mỉm cười và nói, em biết không, đôi khi chúng ta sống quá lâu vì sự kỳ vọng của người khác, đến mức quên mất rằng cuộc sống này là của chính mình. Em có thể sống cho chính em, chứ không phải để làm hài lòng ai đó. Lina nhìn vào đôi mắt của Ami, và câu nói đó như một tia sáng rọi vào tâm hồn cô. Cô nhận ra rằng cô đã dành cả cuộc đời để theo đuổi những thứ mà cô nghĩ sẽ làm người khác tự hào, nhưng lại không cảm thấy hạnh phúc thực sự. Trong những ngày tiếp theo, Lina dành thời gian suy ngẫm về những gì Ami đã nói. Cô quyết định thử một điều mới. Lina từ bỏ công việc trong công ty tài chính,
Không phải vì cô không yêu công việc đó, mà vì cô nhận ra rằng cô đã đánh mất bản thân trong đó. Cô quyết định bắt đầu một dự án riêng về nghệ thuật và du lịch, một công việc mà cô thực sự đam mê. Cô cũng bắt đầu đi những chuyến du lịch nhỏ, khám phá những địa danh cô luôn mơ ước. Ngày qua ngày, Lina tìm thấy niềm vui trong những điều giản dị. Cô học cách yêu bản thân và không còn sợ hãi trước sự kỳ vọng của người khác. Cô dần dần xây dựng một cuộc sống mà cô thực sự muốn, không phải để chứng minh với ai, mà để sống cho chính mình. Bài học: đừng sống vì sự kỳ vọng của người khác. Cuộc sống của bạn là của bạn, và chỉ khi bạn sống cho chính mình, bạn mới có thể tìm thấy niềm vui thực sự. Hãy tự do khám phá những đam mê và lựa chọn mà bạn tin là đúng. Vì chỉ khi đó bạn mới có thể thực sự sống một cuộc đời ý nghĩa và hạnh phúc. Câu chuyện 200 ánh sáng Giáng sinh ở Lapland, Helsinki chìm trong mùa đông lạnh giá, nhưng đối với Anna, đó lại là thời điểm cô cảm thấy đặc biệt. Mùa Giáng sinh năm nay đến gần, và dù thành phố vẫn náo nhiệt, cô lại có một cảm giác trống vắng, như thể có một thứ gì đó quan trọng đang thiếu trong cuộc sống của mình. Anna là một nhà thiết kế nội thất, công việc của cô đòi hỏi sự sáng tạo không ngừng. Tuy nhiên, vài tháng qua, cô đã gặp phải một cơn khủng hoảng sáng tạo. Các ý tưởng không còn chảy trôi tự nhiên như trước đây. Cô cảm thấy bị mắc kẹt trong công việc và những suy nghĩ lặp đi lặp lại. Không gian sáng tạo của cô dường như đã khô cạn. Một ngày, Anna quyết định thực hiện một chuyến đi ngắn đến Lapland, nơi mà không khí mùa Giáng sinh dường như luôn ngập tràn trong làn tuyết trắng. Cô tìm đến một ngôi làng nhỏ, nơi những ngôi nhà gỗ truyền thống và những đồi tuyết trải dài tạo nên một không gian bình yên, tĩnh lặng. Tại đây, Anna gặp Eric, một người thợ mộc địa phương, người nổi tiếng với những sản phẩm thủ công độc đáo từ gỗ và đá. Anh ta không chỉ là một nghệ nhân, mà còn là người yêu thích sáng tạo. Eric sống một cuộc sống giản dị, nhưng đôi mắt anh luôn sáng lên khi nói về công việc mình làm, về niềm đam mê tạo ra những tác phẩm từ thiên nhiên. Một buổi chiều tuyết rơi, khi Anna đang đi dạo trong làng, cô thấy Eric đang chặt những cành cây và gọt giỗ gỗ thành hình một chú tuần lộc. Cô đến gần và trò chuyện với anh. Anna hỏi, anh có bao giờ cảm thấy mất đi cảm hứng sáng tạo không? Eric mỉm cười, ánh mắt anh ánh lên sự hiểu biết. Mất cảm hứng sáng tạo là điều mà ai cũng trải qua. Nhưng tôi học được rằng, thay vì chờ đợi cảm hứng đến, tôi phải đi tìm nó. Tôi tìm thấy cảm hứng trong thiên nhiên, trong những điều giản dị xung quanh tôi. Bạn cũng vậy, hãy để bản thân được tự do khám phá và phát huy những ý tưởng mới. Eric mời Anna tham gia vào một buổi làm đồ thủ công truyền thống. Dưới bàn tay khéo léo của anh, những mảnh gỗ bình thường biến thành những món quà Giáng sinh xinh đẹp, từ những ngôi sao, vòng nguyệt quế đến những chiếc hộp nhỏ xinh. Trong không gian ấm áp của ngôi nhà gỗ, giữa mùi gỗ mới và tiếng nhạc Giáng sinh nhẹ nhàng, Anna cảm nhận được sự tĩnh lặng và sáng tạo dần quay trở lại trong cô. Khi quay lại Helsinki, Anna cảm thấy mình đã tìm lại được niềm vui trong công việc. Cô bắt đầu thiết kế lại những không gian sống, không chỉ theo yêu cầu của khách hàng mà còn thêm vào những chi tiết sáng tạo và cảm hứng mà cô đã học được từ chuyến đi. Những ngôi nhà cô thiết kế giờ đây không chỉ là nơi để sống mà còn là những không gian mang đến cảm hứng, niềm vui và sự ấm áp, giống như ngôi nhà nhỏ ở Lapland. Bài học nuôi dưỡng sự sáng tạo là một hành trình không ngừng. Đôi khi, để phát huy được khả năng sáng tạo, bạn cần phải bước ra khỏi vùng an toàn và khám phá thế giới xung quanh. Chính những điều giản dị và những khoảnh khắc yên bình có thể là nguồn cảm hứng tuyệt vời để bạn tìm thấy niềm vui và phát triển kỹ năng mới. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.